Nếu một người như tớ chưa bao giờ đã được làm ở trong một căn bếp hay là đi học ở trường nấu ăn mà vẫn nấu ăn được thì ai cũng sẽ nấu ăn được. Thế nên slogan của tớ mới là If I can cook, then anyone can. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh nấu ăn của Phong Tranh. Hôm nay mình làm video này khá đặc biệt bởi vì trước khi tung ra một đống video nữa thì mình muốn nói lý do tại sao mình lại mở cái channel này. Có 3 lý do chính. Lý do thứ nhất, tôi nghĩ công việc nấu ăn ở nhà không chỉ là công việc con gái, con trai có thể hoàn toàn làm được công việc này. Lý do thứ hai, nấu ăn ở nhà luôn luôn cho bạn sự thỏa mãn hơn là đi ăn ở ngoài nhà hàng. Khi mà nấu ăn xong rồi nhìn mọi người ăn, nếu mà ai đã từng nấu ăn rồi thì sẽ hiểu cái cảm giác này, bởi vì đấy là một cảm giác rất là thỏa mãn, cảm giác như là đang quan tâm và đang chăm sóc người ta và thể hiện tình yêu của mình bằng cách nấu cho họ ăn. Lý do thứ ba, hiện tại tôi đang sinh sống và làm việc ở Vancouver, là một trong 10 thành phố đắt nhất Bắc Mỹ. Chính vì thế, việc đi ăn ngoài là một thứ khá là xa xỉ và có thể tốn rất là nhiều tiền. Thế nên là tôi đã quyết định học nấu ăn ở nhà bằng cách xem các video của các chef ở trên mạng, xong rồi nấu thử cho các bạn ăn, mời các bạn đến nhà. Sau một thời gian thì tôi cảm thấy là khả năng nấu ăn của tôi đã đi lên khá là nhiều, mặc dù là không có đi qua học trường lớp hay là đi làm ở trong một cái bếp nào đấy. Điều tôi mong muốn khi các bạn xem video của tớ là các bạn sẽ xem xong và sẽ đứng lên và sẽ đi chợ và sẽ làm ngay lập tức những cái món mà tớ làm, bởi vì nhìn nó quá dễ. Những video mà tớ sẽ làm sẽ không chỉ là nấu ăn không, sẽ còn là cách đi chợ, cách cắt hành, cách cắt rau, cách nấu cơm, cách đặt cơm, tất cả những thứ mà tớ đã học được khi mà tớ còn là du học sinh. Và một mục đích quan trọng nữa khi mà tớ làm channel này là tớ muốn khả năng nấu ăn của tớ có thể đi lên một tầm cao mới. Khi mà làm video với các bạn thì tớ cũng đang ở trong một giai đoạn học hỏi. Tớ hy vọng là content của tớ sẽ làm cho cuộc sống của các bạn tốt hơn, sẽ làm cho cuộc sống của các bạn vui hơn và sẽ làm cho cuộc sống của các bạn ý nghĩa hơn. Hãy luôn luôn đón xem tớ vào tối thứ Tư hàng tuần lúc 9 giờ tối giờ Việt Nam nhé. Cảm ơn rất nhiều. Xin chào.